Đây là những bài thơ của Nam Quán được sáng tác vào năm 1989. Sương pha. Mưa vẫn bay và gió cứ lay, cây kia tùng bách thẳng lòng ngay. Đường dài bóng ngựa chưa ngưng vó, kiếm sắc yên cương chẳng phủi tay. Ai đứng bên đời còn ngây ngủ, kẻ ngồi trong mộng vẫn mê say. Nghìn trùng đội đá trời sương tuyết ngơ, ngủ sắc vẫn dưới.